Xin kính chào quý vị và các bạn. Ngày hôm nay chúng tôi lại có một chiếc xe rất mới, VinFast VF3, và chúng tôi sẽ làm một bài test đi trong đô thị với chế độ gọi là normal đi, cũng không cần phải eco quá. Và chúng ta sẽ nhìn vào màn hình này. Chúng tôi sẽ đặt lại cái chip A đây. Hiện tại chiếc xe này có audio là 161 km, tức là rất mới. Ờ, Tiêu thụ trung bình khoảng 11,6 kWh, bởi vì là cơ bản là chúng tôi đi cho 100 km là chúng tôi đi trong phố. Bây giờ đặt lại chip A này. Đó. Thì bây giờ về không rồi. Và phần trăm pin hiện tại là 56% pin. Và quãng đường mà có thể đi được là 118 km. Và chặng đường di chuyển của chúng tôi là từ Hà Đông sang Long Biên, và chúng tôi sẽ di chuyển sang trụ sạc ở bên Vinhome Long Biên. Và mời các bạn cùng theo dõi hành trình đi trong phố với VinFast VF3. Và đây chúng tôi sẽ chọn chế độ lái xe là normal này. Đấy, hiện tại thì camera lùi thì chưa có. Cảnh báo tốc độ thì tôi sẽ để tốc độ là trong phố đi, để khoảng 60 cây. Phần này là gì? Cảnh báo trông trộm rồi cái này. Rồi, chip A. Rồi, chúng ta lên đường nhé. 56% pin, 118 km có thể đi, và lái xe với chế độ normal. Rồi, mời các bạn cùng khởi hành cùng chúng tôi. Chúng ta sẽ di chuyển cung đường từ Hà Đông sang Long Biên, và chúng tôi sẽ đi cái đường trong phố. Chúng tôi sẽ đi qua cung đường cơ bản là nhiều phương tiện. Cũng giờ này thì cũng gọi là tương đối là đông xe, vì là giờ trưa mọi người có thể tan ca giữa ngày họ về nhà hoặc đi ăn trưa. Thì tôi sẽ đi qua đường từ Sa La đi qua Phùng Hưng, Cầu Trắng, trục Nguyễn Trãi, rồi lên đường vành đai 2. Đây, anh camera có thể đưa cái góc quay của mình lên phía trước để nhìn thấy là khung đường giờ này nó cũng không vắng, tức là tốc độ của chúng ta sẽ không đẩy nhanh được và sẽ phải phanh nhiều. Rồi, tiếp theo. Ngày hôm nay thì chúng tôi cầm lái chiếc xe VF3 này thì được rất nhiều ánh nhìn của mọi người. Có thể nó là chiếc xe rất mới, cũng được mới giao cho một số ít người thôi. Thì sẽ sự tò mò về một chiếc xe cỡ nhỏ đô thị chạy điện. Nhiều người sẽ nghĩ là họ có thể mua được chiếc xe này nên họ rất là quan tâm. Và hy vọng là các bạn cũng quan tâm video mà chúng tôi làm. Video mà chúng tôi làm không hề có một đồng quảng cáo nào đến từ VinFast mọi người nhé. Có gì nói đấy. Ví dụ như treo cứng này, anh camera đeo giúp tôi dây an toàn vào. Tốc độ chúng tôi cũng đi tốc độ trong đô thị. Ví dụ giải phân cách cứng này là 60 cây một giờ, dưới 60 cây. Tôi luôn tuân thủ. Điều hòa thì bật ở mức mắc nhất về tốc độ gió đây. Chỉnh cơ thôi. Và tôi đang chỉnh ở cái phần lạnh nhất, tức là và gió lớn nhất, để chúng ta xem cái sự hao hụt pin đối với một chiếc xe như VF3 như thế nào. Lúc đấy là 56%. Đúng anh nhỉ? Vậy. Đây, bây giờ thì chúng tôi đang đi với hành trình là được 1 cây số thì pin đã tụt xuống 55% với 2 người lớn. Anh là bao nhiêu cân? 50 cân. Tôi gần 70 cân, gọi là trung bình là 60 cân một người. Bật điều hòa max lạnh nhất. Đi với chế độ normal. Đi trong phố. Còi to cho vượt. Còi nghe thì không hay lắm đâu, nhưng mà nó khá là to, trực quan sinh động, dễ nghe, dễ cảnh báo. Tuy nhiên là chúng ta sẽ hạn chế dùng còi.
Đó là một cái nét giao thông rất là văn minh. Chỉ những tình huống thật sự khẩn cấp mà thực sự là phải dùng thì chúng ta mới nên dùng, để cảnh báo cho các phương tiện, giữ an toàn cho chúng ta, những người tham gia giao thông xung quanh. Cùng khám phá một chút nào. Đấy, đang di chuyển với tốc độ 22 km/h. Còn gì nữa không? Có lẽ là những khán giả ở khu vực Hà Đông thì tôi nghĩ rằng đây là một trong những chiếc xe ít ỏi đang lăn bánh ở trên đường tại Hà Đông, VinFast VF3. Thế nên là từ sáng đến giờ chúng tôi nhận được sự quan tâm của rất nhiều người, gọi là khách hàng tiềm năng của chiếc xe này. Ví dụ như là gặp anh Lăng, một người sở hữu rất nhiều chiếc xe. Trong 8 năm anh ấy đổi 11 chiếc xe, và hiện tại đang có 2 chiếc xe. Thì cũng rất là thích và đã quyết định là sẽ mua cho bà xã một chiếc VF3 màu vàng. Rồi đi trong ngõ nhỏ thì được rất nhiều các bạn thanh niên yêu thích xe, họ tìm hiểu về chiếc xe này. Đó, những người tham gia giao thông họ đều để ý về chiếc xe của chúng ta. Đó cũng là một cái niềm vui nho nhỏ của chúng tôi, những người có cơ hội tiếp cận sớm hơn những chiếc xe ô tô. Chúng tôi có cơ hội để chia sẻ với mọi người, giới thiệu với mọi người. Nó không hẳn là một đại sứ về hình ảnh của thương hiệu, cũng không được nhận bất kỳ một cái đồng quảng cáo nào. Nhưng mà chúng tôi rất tự hào vì VinFast là một thương hiệu ô tô Việt Nam. Và chiếc xe này là chiếc xe gọi là entry level, gọi là tiệm cận được cái giấc mơ ô tô của người Việt. Nếu như bạn đi 2 chiếc SH Việt có giá khoảng 200 triệu, hoặc là SH nhập đắt hơn một chút, thì vẫn mưa đến mặt, nắng vẫn đến đầu. Nhưng bây giờ ngồi trong một chiếc ô tô điện như VF3 thì điều đó đã không còn. Điều hòa rất là mát. Bây giờ tôi sẽ tìm hiểu xem là các cái thông tin về nhiệt độ, về phần trăm pin đây. Đó, hiển thị xuống còn 54% này. Quãng đường đi được dự kiến là 115 km. Nhiệt độ là 33 độ C. Tìm hiểu thêm các thông số khác vì cũng rất mới, chưa. Về các cái ứng dụng thì chiếc xe này cũng chưa có nhiều. Một cái màn hình cảm ứng này thì chúng ta lắp thêm một cái Android Box nữa là sẽ cập nhật được rất nhiều, như một cái màn hình thông minh. Ở đây thì có Bluetooth này, kết nối Wi-Fi. Wi-Fi thì các bạn có thể phát từ cục phát Wi-Fi hoặc chính cái điện thoại di động của các bạn. Cơ bản là không có quá nhiều tính năng trên một chiếc VF3. Nhưng cái màn hình của VF3 tôi thấy nó còn đẹp hơn cái màn hình của VF5. Thì mời các bạn xem trong cái video mà chúng tôi giới thiệu rất là chi tiết, từ trong ra ngoài, từ đối thủ, rồi các mẫu xe mà gọi là xem phân khúc với VinFast VF3 như là U-Link, Mini EV, hay là những chiếc xe xăng khác như là Toyota Wigo, Hyundai Grand i10, Kia Morning. Nãy giờ thì đi trong phố đấy, phố buổi trưa cũng đông, mới đi được có 2,6 cây. Thì trong quá trình làm video one shot này thì nó sẽ không tránh khỏi những cái nhiễu, cái zoom về hình ảnh. Thì cũng rất mong khán giả bỏ qua cho chúng tôi, bởi vì chúng tôi mong muốn đưa tới các bạn những cái thông tin về hình ảnh chân thực nhất về việc di chuyển một chiếc xe điện với phố thị như thế nào. Chỉ nó còn khá mới, tôi còn chưa khám phá hết các cái chương trình, các cái thông số ở trong chiếc xe này. Đây, gì đây? Thiết bị đây, cài đặt đây.
báo quá tốc độ, cảnh báo chống trộm thì có thể đèn còi này, mở khóa này, khóa xe tự động theo tốc độ. Thì ở đây có một cái tính năng rất là hay. Ví dụ như những chiếc xe xăng chẳng hạn, thì các bạn sẽ cố định set từ nhà sản xuất sẽ đâu đó khoảng 20 cây, 25 cây hoặc 30 cây đã tự động lock theo tốc độ. Thì ở đây bạn có thể hoàn toàn cài đặt 20 cây, 15 cây, cái giá trị tăng thêm 5 cây một giờ. Và maximum ở đây là 25. Tốc độ đến 25 là cửa sẽ tự động khóa để đảm bảo an toàn. Cao quá thì cũng dễ nguy hiểm. Ví dụ có trẻ nhỏ hay có những người già không may chạm vào cửa thì nó sẽ mở. Thì như thế rất là nguy hiểm trong quá trình chiếc xe di chuyển với tốc độ trên 25 km/h. Đấy, nãy giờ chúng ta mới bò được 3 cây số trong một buổi trưa ở đô thị Hà Nội. Các bạn có thể nhìn thấy cái giao thông nó rất là đông đúc. Bây giờ chúng tôi mới đi ra tới đường Trần Phú. Pin vẫn ở mức 54%. Tầm nhìn của chiếc xe này thì thoáng, rộng, cột A thoải mái, gương nhỏ nhỏ xinh xinh. Tất nhiên là chỉnh cơ rồi. Mọi người thích chỉnh điện thì có về. Tôi nghĩ là sẽ tới đây thì có một số các cái bên các xưởng độ, xưởng nâng cấp xe thì họ sẽ đưa tới các cái giải pháp rất là nhiều với một chiếc xe nhỏ xinh như thế này. Còn ngày hôm nay thì chúng tôi vẫn đưa tới các bạn một cái khẩu vị, đó là một chiếc VF3 vị nguyên bản, chẳng làm gì cả. Hãng giao như thế nào thì chúng ta dùng như thế. Cũng chưa kịp dán phim cách nhiệt, chỉ mới làm cái thảm sàn thôi. Nó sạch sẽ chiếc xe, cũng vừa kịp rửa để phục vụ khán giả xem cho nó bóng bẩy đẹp đẽ một chút. Một chiếc xe màu rất đàn ông, màu xanh bộ đội, xanh rêu gì đó. Hoặc chị em thì có thể chọn màu hồng, màu vàng. Có màu đỏ không anh nhỉ? Có màu đỏ, đó. Đấy, những cái màu rất là sặc sỡ, bởi vì những chiếc xe này thiết kế nó đẹp. Thiết kế nó vuông vức, nó rất là xinh. Thì các bạn nào mà không kén chọn màu sắc hoặc là không quá phong thủy thì cứ nên chọn màu sặc sỡ thì nó đẹp. Sau đó mình lắp thêm các phụ kiện nhẹ nhàng một chút, đi trong phố thì nó rất là bắt mắt. 3,8 km và phần trăm pin đã chuyển từ 56 xuống 53% và 111 km nữa chúng ta có thể di chuyển thoải mái. Tôi sang bên Vinhome Long Biên. Đây có rất nhiều trụ sạc. Chúng ta cũng test xem là sạc nó sẽ tăng lên như thế nào, trong bao lâu. Chúng tôi vẫn để mức điều hòa lạnh nhất, chỉnh cơ thôi. Rồi tốc độ gió lớn nhất. Đây, mọi người có thể lại gần. Đây, mắc này, mắc. Lấy gió trong này, điều hòa lạnh nhất đây. Nó sẽ hơi ồn với khán giả một chút, nhưng mà để thấy là khi nào mà hai anh em chúng tôi, hai người có cân nặng trung bình khoảng 60 kg một người, cái cảm giác thật là lạnh, thì chúng tôi sẽ chỉnh nó dịu dàng hơn một chút. Cái xe này thì có hai chế độ lái là Eco và Normal. Thì mọi người mà khi mà đi trong phố mà sắp gọi là cái năng lượng nó không còn nhiều ấy, thì có thể chuyển sang chế độ Eco. Còn với tôi thì hôm nay tôi sẽ thử chế độ Normal, đi cho nó thoải mái, đạp gọi là to chân ấy, để test xem là pin nó tụt như nào. Đấy, chiếc gương này là gương chỉnh cơ thôi, tự động chống chói bằng cơm. Đấy, chúng ta đang đi dưới đường tàu điện trên cao Cát Linh Hà Đông để đi qua hầm Nguyễn Trãi Khuất Duy Tiến và lên vành đai 2 để đi sang Long Biên. Chúng tôi đã đi được hơn 5 cây
và cái tốc độ tụt pin là 3%. Không biết các bạn thế nào nhưng ngày hôm nay tôi rất mong là một buổi trưa khoảng 12 giờ đến 1 giờ thật nắng để chúng tôi có thể làm một cái thí nghiệm là đưa chiếc xe này ra giữa trời nắng, bật điều hòa maximum từ tốc độ gió đến nhiệt độ để cùng kiểm tra xem là cái hao hụt pin nó sẽ như thế nào. Tôi đi ở cái chế độ normal này thực ra là không hề giữ chân đâu mọi người nhé. Đạp rất thoải mái. Vẫn duy trì cái tốc độ dưới 60 cây một giờ trong phố. Giải phân cách cứng đây. Cứ chỗ nào có thể tăng tốc lên mà trong cái giới hạn cho phép thì tôi đều tăng tốc chứ không có ngần ngại gì đâu. Hay là chúng ta sẽ phải đi rụt rè, đi lấy chớn rồi mớm ga, không có. Phanh ga thoải mái. Anh cameraman đã thấy lạnh chưa anh? Chưa lạnh. Đấy, cửa gió bây giờ còn mở 2 cửa này. Đấy. Đây nó có 4 cửa gió phía trước đây. 2 cửa gió trung tâm và 2 bên cho người lái và hành khách. Lạnh thì anh có thể chỉnh. Phần này không để được gì nữa, hơi trôi đúng không? Cái phần này viền này đẹp đấy. Khá là hãng làm nhựa bóng. Không để được. Nó phải phẳng cơ. Anh hơi dốc đúng không? Tụt vào trong. Đấy, một anh VinFast Lux SR đang đi cạnh cũng ngắm nhìn. Đây anh có thể chào anh. Người VinFast gặp nhau mỉm cười. Đó. Thực ra tham gia giao thông thì chúng ta cũng rất là dễ thôi. Mọi người nhìn nhau cười một chút. Chẳng hạn trong tình huống xấu nhất có va chạm thì cũng cứ cười. Lỗi của ai người đấy nhận thì tôi nghĩ là mọi việc nó cũng không vấn đề gì. Bản thân tôi thì cũng đã gặp rất nhiều tình huống va chạm nhưng mà xử lý đều êm đẹp. Vì mình sai mình nhận. Người ta sai thì mình cũng có thể bỏ qua nếu nó nhẹ nhàng. Nếu xe mình có bảo hiểm thì thôi. Chứ cũng không bắt bẻ nhau làm gì. Bởi vì cuộc sống nó đã vốn phức tạp rồi. Mà chúng ta lại mang thêm những cái bực tức, âu lo trên đường về nhà. Nó không tốt, nó là những cái năng lượng tiêu cực. Đây, phía trước chúng tôi là cầu vượt Tây Sơn, ngã tư Sở. Và chúng tôi sẽ không lên cầu vượt. Mà thay vào đó là chúng tôi sẽ rẽ vào Trường Chinh để đi đường vành đai 2 nối sang bên Long Biên. Và quãng đường là 7,4 km. Mức tụt pin là 4%. Hiện tại thì máy tính báo là còn có thể đi được tối đa 100 km/h. 100 km xin lỗi mọi người. Bắt đầu anh camera thế nào thì tôi thấy lạnh rồi đấy. Thì chúng ta sẽ giảm bớt gió đi một chút này. Vẫn để mức điều hòa lạnh nhất. Tôi còn chưa tìm được cái phần phanh tái sinh ở đâu. Cứ để mặc định theo nhà xuất. Chiếc xe rất mới. Chưa có thời gian để ngay lập tức thì tôi muốn chia sẻ với mọi người. Vô lăng à? Vô lăng thì chia sẻ một chút nhỉ. Vô lăng thì chiếc xe này thì với cá nhân tôi sẽ không đòi hỏi quá nhiều. 240 triệu thuê pin, 315, 320 triệu mua đứt pin, đâu đó khoảng 80 triệu cho viên pin. Thì ví dụ vô lăng như này là vô lăng cứng rồi, phích cứng.
Ghế thì cũng vậy, có thể ngả ra sau trước thôi chứ cũng không nâng hạ được. Vô lăng này thì thô, đi cắt đấy, nhưng mà các bạn về bọc vào, bọc mà da vào cho nó đẹp. Nó thể độ thêm các cái phím chức năng khác như là thoại rảnh tay này, cruise control vân vân. Cần số đây mọi người để ý trong các clip mà chúng tôi và những đồng nghiệp có điều kiện lái thử chiếc xe VinFast VF3 ở phiên bản tiền thương mại, PTO gọi là Production Tryout đó, thì cần số này được mô phỏng theo cần số của hãng xe Mercedes-Benz. Đây, PRND, P bấm vào. Và mọi người lưu ý này, cái phần này thì cũng chìa khóa cắm vào đây. Thực ra cắm hay không thì chiếc xe vẫn chạy, vẫn hoạt động bình thường. Nó sẽ báo ở trên màn hình là có một cái thông báo về chìa khóa nên cắm vào đây. Đấy, quãng đường của chúng tôi đã lên được 8,5 cây từ khu đô thị Sa La, Hà Đông. Xe lên đường, bắt đầu lên đường vành đai 2 trên cao đoạn ngã tư Sở đây. 8,6 cây, pin tụt 5%. Đấy, quãng đường thậm chí là tăng lên được 1 cây. Nãy giờ là phanh, có thể là đi trong phố phanh nhiều thì gọi là phanh tái sinh, bù được cho 1 cây số. Đây, cái phần năng lượng đây luôn, nhưng mà mờ lắm. Ngay cả tôi ngồi ở đây nhìn vào cái màn hình này, ngay dưới chữ normal đây thì cũng khó nhìn. Xe đang đi quá tốc độ. Thực ra là quá tốc độ ở cho cái mức tôi đặt là 60 cây, nhưng ở trên đường này thì tốc độ cho phép lớn nhất là 80 cây một giờ. Nên là tôi sẽ để maximum 84 đi. 84 vẫn trong giới hạn cho phép. Đó, mọi người thấy đã lên 102, tức là lúc nãy báo 100 cây nhưng bây giờ phanh tái sinh hoạt động, bù lại chúng ta đi thêm được 2 cây nữa. Đây là một chiếc xe có trục cơ sở là 2m70 2075 mm. Trục cơ sở ngắn. Khoảng sáng gầm xe là 191 mm, tức là vừa ngắn vừa cao. Nên là chúng ta sẽ nghĩ tới việc là chưa lái thử nhưng vẫn biết là treo nó phải cứng một chút. Cái treo nó bồng bềnh thì đi nó rất là khiếp, phải nói là như vậy. Chiếc xe này là hình như là nặng khoảng 800 cân đúng không anh camera nhỉ? 8 loanh quanh gần một tấn thì đó. Thì nó cũng ngang ngang với những chiếc xe cỡ A chạy xăng. Đó, chúng tôi đang đi với tốc độ cho phép 81 km/h. Đó, phanh tái sinh hoạt động 104 km. Đấy, đi được dài hơn. Phần trăm pin chỉ còn tụt đến 6% và đi được 11 km đây, 11 km. Lúc đầu thì chúng tôi chủ đích là đi trong phố. Tuy nhiên là muốn sang Long Biên sớm hơn một chút nên là đi đường vành đai 2. Thì như vậy là chúng ta đã có hai loại đường được trải nghiệm với VF3. Mặc dù nó không dài. Một là đường trong đô thị, hai gọi là đường cứ tạm gọi là cao tốc đi. Và chúng ta sẽ đi với tốc độ tối đa cho phép loanh quanh 80 km/h. Nhưng mà cái đường cao tốc này đang có một cái vấn đề gì đó phía trước. Rồi hơi ùn tắc đây. Ồ, có một chiếc xe Vios đang gặp trục trặc, bật đèn hazard cảnh báo, khá là nguy hiểm. Ở những trường hợp này thì các bác tài nên cảnh báo từ xa, cảnh báo cả 100 m. Ví dụ chúng ta có lốp dự phòng, có đèn tam giác hoặc có bất kỳ cái gì có thể cảnh báo được thì đặt. Chứ các bác tài này đang lúi húi mà rất nguy hiểm. Tốc độ chúng tôi đang đi phải 80 cây mà không có một cái vật cảnh báo nào cả thì khá là nguy hiểm, tiềm ẩn rất nhiều cái rủi ro. Đó là những kinh nghiệm mà chúng ta tham gia giao thông chúng ta phải chú ý. Có lẽ là bây giờ hơi lạnh, chúng tôi sẽ
bớt gió đi một chút nữa. Vẫn để cái mức điều hòa lạnh nhất. Rồi, chuyển một chút nhá. Đó, phanh tái sinh ngay lập tức nghe cái động cơ điện hú rất là rõ. Vô lăng của chiếc xe này thì chê thì cũng có thể chê được. Nó cũng khá là hơi hợt. Nếu những ai mà lái những chiếc xe Hàn ấy, thì lái cái vô lăng của chiếc xe này tôi thấy là với cá nhân tôi đánh giá là như vậy. Nó cũng hơi hợt. Và như trong các clip và tôi chia sẻ cùng những người khách hàng tiềm năng của VinFast hay là các anh mà chúng tôi gặp trên các cung đường trong quá trình trải nghiệm chiếc VF3 này thì cũng luôn chia sẻ rằng là VF3 không phải là một chiếc xe dành cho các cung đường cao tốc. Nên là như vậy. Mặc dù cũng chưa có một cái tiêu chí tiêu chuẩn hay là một cái điều luật điều lệ nào gọi là điều chỉnh là không cho VF3 vào cao tốc. Nhưng mà một chiếc xe có trục cơ sở ngắn, có khoảng sáng gầm xe lớn, rồi cái trọng lượng nó cũng khá là khiêm tốn, mặc dù là xe điện. Dung lượng pin của chiếc xe này hình như là khoảng gần 19 kWh. Công suất thì đâu đó khoảng 40 mã lực. 40 mã lực thì một chiếc xe khá là khiêm tốn. Ví dụ như một chiếc xe súp cỡ B như trước mặt đây, như chiếc xe HRV. HRV thì đâu đó khoảng 100 mạnh nhất. Phiên bản mới nhất tôi nhớ là RS là gần 107, 108 mã gì đó. Nhưng đó là xe xăng, xe điện thì khác. Có thể công suất nó bé nhưng cái độ trễ thì nó không có. Xe xăng thì qua các cơ cấu cơ khí rồi nó sẽ bị tiêu hao rất là nhiều cái năng lượng qua các cái cơ cấu cơ khí. Nó có độ trễ qua hộp số, có thể là hộp số vô cấp, hộp số có cấp. Ở cung đường này thì tốc độ tối đa cho phép chỉ là 60 km/h, là chúng tôi sẽ phải tuân thủ. Đó, mọi người thể thấy là bây giờ chúng ta đã đi được thêm một quãng đường là 105 km. Và mức pin nó tụt xuống là 48, tức là chúng ta mất 6% pin từ lúc khởi hành tại Hà Đông. Và quãng đường đi từ Hà Đông đến cầu Vĩnh Tuy bây giờ là 15,3 km. Hơi quá một chút rồi. Chiếc xe này nó khá là base, nó cũng không có gì nhiều các cái chức năng, ví dụ như không có cruise control để high limit cái thứ. Túi khí thì ở đây tôi thấy là có một túi khí ở đây, túi khí ở vô lăng, và bên anh camera anh có thấy chữ túi khí nào không? Thế à? Có chính xác không? Có một túi khí thôi à? Nghĩ phải ít nhất phải tối thiểu 2 túi khí chứ nhỉ? Cái này thì mọi người có thể tìm lại các thông số chính hãng, vì đang trong quá trình chúng tôi vừa nhận chiếc xe này nên là cũng chưa tìm hiểu nhiều. Ngay lập tức là muốn chia sẻ với mọi người luôn về chiếc xe này nên là anh tự tìm vào cái phần trước này. Em có túi khí. Khá là bay, gần như là chỉnh cơ hết, ghế nỉ này, chỉnh cơ tất cả các ghế đó. Chúng tôi sẽ có một cái clip chê một chút về VinFast V3, về những cái mà chưa hài lòng và chưa phù hợp với người dùng. Đây. Thì mời các bạn đón xem trong một cái clip ngắn thôi. Vì sau khi trải nghiệm thì chúng tôi sẽ có thấy những cái ưu và nhược điểm với một chiếc xe đô thị như VF3 đây. Bây giờ chúng tôi đã thấy đường Cổ Linh trước mặt rồi, thấy Ion Mall Long Biên. Đó, sắp sang đến trạm sạc của Vinhome rồi.
Chiếc gương của VF3 nó to hơn một chút thì cũng dễ quan sát hơn. Tại thiết kế đang hơi bé một chút. Chúng ta sẽ thấy hình dung nó như gương của chiếc Suzuki Super Carry. Chiếc xe có một cái chiều rộng rất là khiêm tốn, đâu đó chỉ nhỉnh hơn 1m4 một chút, len lỏi khắp góc phố. Thì cái gương của chiếc xe này nó cũng vậy. Anh camera ngồi ở vị trí hành khách phía trước thì anh thấy thế nào? Cái Ngồi khá là thoải mái, trần xe cao như này. lúc nãy có cái anh gì anh ngồi ở đằng sau là anh cao mét bao nhiêu nhỉ? 1m8 à? Gần mét 8. Mét 8 thì đâu đó trần đầu của anh ấy có cách trần 2-3 phân thôi. Là sát trần. 1m8 thì bây giờ người Việt Nam có kích thước chiều cao phát triển rồi thì 1m8 cũng không phải là hiếm, nhiều người 1m8, nhất là giới trẻ. Đây phía trước chúng ta vừa nói tới người bạn là có cái gương nó cũng na ná nhau, một bên là quay ngang, một bên là quay dọc. Chiếc Suzuki Super Carry, chiếc xe gọi là gắn liền với các con ngõ nhỏ, nhỏ hơn rất nhiều so với bề rộng. Chiếc xe này gần 1m7, chiếc xe kia chỉ 1m4, rộng kém 30 phân. Cũng cầu cứng phía sau dùng nhíp. Còn chúng ta là cầu cứng phía sau cái hệ gọi là lò xo giảm chấn. Rồi quay trở lại với hành trình của chúng ta thì đã được 19 cây số và mất 9% pin. Quãng đường còn lại có thể di chuyển vẫn là 103 km. Đây, có rất nhiều người bạn VinFast trên đường ở khu vực Long Biên này. Phía trước là một chiếc VF E34 đàn anh của VF3 taxi xanh. Tìm hiểu thêm nào. Con VF3 này sẽ đưa vào hệ taxi xanh. Taxi xanh thì tôi thấy như này, nó khá là bất tiện về việc chở đồ. Nếu như mà 4 người ngồi rồi ra vào nó cũng khá là bất tiện. Tuy nhiên thì cũng không loại trừ phương án là VF3 sẽ gia nhập đội taxi công nghệ. Tuy nhiên là bây giờ sản xuất thì không đủ cầu, cung không đủ cầu. Thì việc taxi chúng ta sẽ phải nghĩ sau. Vì bây giờ còn đến 20 mấy nghìn đơn đang chờ. Và VinFast đang phải tăng tốc cái việc sản xuất. Vì một chiếc xe này được rất nhiều người quan tâm. Như sáng nay nếu như tôi là một người bán hàng của VinFast thì tôi đã chốt được 2 đơn với F3 rồi đấy. Mọi người có xe không để giao không, có tận 2 đơn rồi đấy. Một người bạn của tôi và một người anh cũng lần đầu tiên gặp nhau tình cờ nhưng lại rất đam mê về xe cộ, trùng máu với nhau để chia sẻ trao đổi. Đây chúng tôi đã sang bên khu Vinhome, nơi rất nhiều trụ sạc. Để lát nữa chúng ta sẽ cùng test về cái việc sạc pin đối với VF3 ở trụ sạc công cộng.
Để ồn thì những chiếc xe cỡ A, cỡ B thì chúng ta sẽ không đòi hỏi được nhiều, nó phải cách âm tốt hay là không được quá ồn. Vì cái phần tiền nó chỉ có thế, tiền ít mà lại thích thịt nhiều thì nó hơi khó cho sản xuất. Thế nên là chúng ta sẽ phải chấp nhận cái việc này. Chúng ta sẽ phải chống ồn, không phải dán dumping, cánh cửa, gầm xe rồi nhiều thứ khác để cho một chiếc xe mà nó đỡ ồn hơn. Chứ còn nếu mà để nguyên bản đi thì chắc chắn nó sẽ ồn rồi, không đòi hỏi được nhiều. Còn ai chê chiếc xe này thì tôi nghĩ là tôi sẽ không cùng quan điểm với người đó. Bởi vì 240 triệu một chiếc xe gọi là mơ ước, một chiếc xe hiện thực giấc mơ ô tô của rất nhiều người. Chúng tôi đang loanh quanh cái khu sạc của Vin đây. Chúng ta sẽ vào một cái trạm sạc VinFast đi. Trạm sạc đây. Trạm sạc VinFast đây rồi. Charging station. Tại sao anh VinFast xe xăng này lại vào đỗ ở phần xe điện? Thôi, cái đấy chúng ta sẽ bàn sau. Nếu mà anh BMW, chúng ta sẽ đi vào trong cái trạm sạc. Hình như trạm sạc này là 11 kW thì phải. Có trạm sạc nào ta dùng trạm sạc đó. Chiếu camera lùi nhá. Nó một chút. Bên là chiếc xe rất đẹp, BMW. Ok. Rồi chúng ta sẽ vào đây và tổng kết. Tổng kết là chúng ta đã đi hết 10% pin từ 56% pin. Và hành trình của chúng ta gọi là 21 km. Tức là 21 km thì với hai người lớn, mỗi người là 60 kg, bật điều hòa cơ bản là max và lạnh nhất, thì chúng ta đã đi hết 10% pin, tức là trung bình khoảng cứ 2 cây thì hết 1% pin trong đô thị, đi với chế độ lái normal, chân ga chân phanh thoải mái, không cần phải cân nhắc. Đó là một cái test rất nhanh của chúng tôi trong quãng đường từ Hà Đông sang đến Long Biên, khoảng 21 cây số với chiếc VinFast VF3. Còn lại thì chúng tôi sẽ có những cái phương án test khác nhau nữa. Mời quý vị và các bạn tiếp tục đón xem và ủng hộ chương trình của chúng tôi. Đừng quên subscribe kênh, ấn like và follow, ấn chuông để xem những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.